xúc của Luân trong ngày trọng đại này thì thật sự là không có thể tả lên lời mọi người. Nên là vì ngày trọng đại này Luân đã mong chờ nó từ rất là lâu rồi, 20 mấy năm nay rồi, và hôm nay Luân được đứng tại đây thì cảm xúc của mình nó rất là hồi hộp, và mình không biết là mình mặt cô dâu của mình sẽ như thế nào. Cái khoảnh khắc mà khi mà chứng kiến bạn mình bước vào lễ đường á, thì mình thấy là cuối cùng thì bạn mình cũng đã có một cái kết trọn vẹn viên mãn rồi. Và những người bạn đang có mặt tại lễ cưới ngày hôm nay là những người mà đã chứng kiến được cái hành trình của cả hai. Vui có, buồn có, hạnh phúc có và khó khăn có. Thì nói chung là mình cũng vui, mình cũng mừng. Và cũng như là ở trong một cái ngày rất là đặc biệt và trọng đại của hai người bạn thân nhất, sẽ có rất nhiều những vị khách ngày hôm nay đang đón chờ cái khoảnh khắc mà cặp đôi này đến với nhau, và cũng như là đơm hoa kết trái. Bởi vì trời ơi, chúng tôi mong ngày này lâu lắm rồi, và mong rằng là khi mà mọi người thấy cái khoảnh khắc của cặp đôi này tay trong tay và cũng như là đứng ở trên lễ đường thì mọi người sẽ ủng hộ. Biết nói sao giờ, xúc động quá à. Lúc mà mình thấy bạn ấy đi trên lễ đường á, đây là một câu chuyện tình rất là đẹp, và mình cảm thấy rất vui và trân trọng cái hạnh phúc này của hai bạn ấy. Chúc cho hai bạn mãi mãi hạnh phúc như vậy nha. Miễn là Nghiêm được hạnh phúc, Nghiêm được bên cạnh người mà có thể lo lắng cho Nghiêm, chăm sóc cho Nghiêm và đồng hành cùng Nghiêm suốt quãng đời còn lại, thì bản thân Hải Âu cũng cảm thấy được an ủi, rồi gọi là đỡ lo lắng một phần nào cho Nghiêm.